Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ gói bánh tét mini, rất là đơn giản, nhanh gọn mà ăn ngon như bánh tét truyền thống luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp nha. Ở đây thì mình chuẩn bị chuối xiêm. Chuối lá đen thì nó có cái độ ngọt nhiều hơn cái loại chuối lá trắng, và chuối chín nó hơi mùi vậy nè, thì nó có cái mặt ngọt tự nhiên, mình ăn nó ngon hơn. Bây giờ mình sẽ lột phần vỏ chuối này ra. Ở đây thì mình dùng cái phần này là 12 trái chuối. Lột xong hết rồi mình cho vào đây 3 muỗng canh đường để mình sẽ ướp phần chuối, thêm chút xíu muối nữa nha. Rồi mình cho tiếp vào đây 2 muỗng canh rượu trắng, giúp cho trái chuối nó thơm, và khi mà mình hấp lên để thời gian lâu nó sẽ có cái màu đẹp. Xóc đều cho nó ngấm đường, muối và rượu xong rồi mình sẽ để đây. Nếu như mà có thời gian nhiều thì các bạn ướp qua đêm để vào tủ lạnh, còn không thì mình ướp 1 tiếng. Mình cũng dùng ở đây 1 kg nếp. Nếp này mình dùng loại nếp xát, qua rửa cho sạch. Rồi các bạn ngâm nước trong vòng 1 tiếng đồng hồ nha, cho hạt nếp nó nở ra. Đây là phần đậu xanh, mình dùng 150 g, ngâm nước 1 tiếng đồng hồ cho nó nở, rồi xả cho nó sạch. Cho hết vô trong nồi để nấu. Mình sẽ cho vào đây thêm nửa lít nước nữa để nấu phần đậu. Thêm vào 1 muỗng cà phê muối. Nấu cho đậu sôi lên. Tiếp theo mình có đây 200 g thịt ba rọi, xắt ra, các bạn bỏ phần da đi nha. Mình sẽ cho vào đây hành tím và tỏi băm Sẽ nêm vào đây chút xíu hạt nêm và một ít tiêu xài. Mình sẽ ướp gia vị trước để cho cái phần thịt nó ngấm thì mình làm lên nó thơm. Quay trở lại nồi nhân. Bây giờ nó sôi lên nè, các bạn để lửa nhỏ, rồi cái mình hớt bọt. Rồi cái để ở đây nha, không có cần phải đậy nắp đâu. Mình cứ để lửa nhỏ cho phần đậu của mình nó cạn nước và nó chín mềm là được Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Phi thơm phần hành tím và tỏi. Ở đây thì mình dùng 2 cái củ hành cùng với 3 tép tỏi. Cho nó vàng thơm lên rồi cho thịt vô xào. Phần thịt này các bạn nêm gia vị trước thì chút nữa mình chỉ cần cho đường nữa thôi. Xào cho phần thịt nó săn thơm lên. Rồi mình sẽ cho cái phần nhân đậu xanh vô nè. Đậu xanh các bạn nấu cho nó khô nước rồi mình cho vô xào. Không có cần phải chờ cho nó nguội nha. Xào cho nó đều lên. Rồi cho vào đây thêm 1 muỗng canh đường nữa là được. Cho phần nhân nó có cái vị ngọt ngọt mặn mặn. Trộn đều lên nữa. Rồi cái để lửa vừa cho nó khô lại một chút. Và phần nhân vậy là được rồi. Mình tắt bếp nha, không có cần phải khô quá. Mình dùng ở đây nửa lít nước cốt dừa để một chút mình xào nếp. Có thêm 1 muỗng cà phê muối. Bên đây là 3 muỗng canh đường để một chút cho vô xào luôn. Bắt cái phần nước cốt dừa các bạn nấu lên trước. Rồi mình cho muối vô nha. Phần đường thì để lại một chút cho vô xào. Khuấy cho muối nó tan ra thì nước cốt nó nóng lên, nó sôi tim nhẹ là được Rồi mình sẽ lấy cái phần nếp mình cho vô. Nếp phải ráo nước nha. Cho vô thì các bạn để lửa vừa thôi, là cái mình xào đều vậy nè, để cho phần nước cốt dừa nó rút vô nếp Cho nó rút vô từ từ thì hạt nếp nó sẽ khô ráo. Khi mà mình hấp lên nó rút ngắn được cái thời gian, và cũng như là nó có thấm nước cốt dừa, nó cũng ngon nữa. Xào từ từ đến khi mà mình thấy nó khô vậy nè. Rồi bây giờ mình cho đường vô nha. Nước cốt dừa nó rút vô hết thì hãy cho đường. Tại vì cho đường vô trước thì hạt nếp nó lâu mềm Xào đều nữa là tắt bếp. Mình chuẩn bị ở đây lá chuối. Cái chiều rộng mình đo khoảng 1 gang tay. Lau chùi 2 mặt lá cho sạch nha. Một cái bánh thì mình dùng miếng lá. Phần chuối nãy giờ mình ướp được 1 tiếng đồng hồ nè. Rồi bây giờ sẽ cho phần nếp vô mình gói. Một cái bánh này thì mình sẽ múc 3 muỗng canh đầy phần nếp, dàn cho nó mỏng ra. Rồi các bạn sẽ múc phần nhân mình cho vào giữa, không cần phải vo viên nhân trước. Cứ cho rải đều rồi cái mình túm nếp vô là nó đều Rồi bây giờ các bạn sẽ túm 2 cái mép lá vô nè.
túm cho nó sát vô nha. Phần nếp có nước cốt dừa cho nên là các bạn gói nó định hình dễ lắm, nó không có bị rời rạc ra, và túm càng sát thì hạt nếp nó càng dẻ. Và bây giờ mình sẽ túm cái góc nhọn ở trên cái đỉnh đầu, bẻ cho nó sát vô. Đây là cái cách gói nhanh nhất mà không có cần dùng dây buộc luôn. Cái túm cái đầu này lại luôn, bẻ cho nó sát nha. Rồi vậy là xong cái bánh nhân đậu. Tiếp theo là bánh nhân chuối, mình cũng múc vào đây 3 muỗng canh nếp. Thì cái bánh vậy là nó vừa với cái miếng lá. Rồi mình lấy phần chuối cho vô. Các bạn múc thêm cái nước đường này nè, rưới đều lên trên nếp nha. Và cũng gói tương tự giống như bánh đậu vậy đó. Đè cho nó hơi dẹp xuống, nó sát sát phần nếp vô. Và mình túm cho nó chặt tay. Thì khi mà mình hấp lên á, cái bánh của mình nó dẻ ngon lắm. Rồi cũng gói giống vậy luôn. Còn nếu mà các bạn không có thích bẻ cái đầu vậy thì mình cứ ốp vô. Cứ ốp cho nó chặt vô là được, không có cần phải cái góc nhọn cũng được nữa. Mà làm cách này dễ hơn. Nếu mà ốp vô thì nó sẽ ra cái dạng gói dẹp dẹp. Làm xong hết rồi, tổng cộng được 22 cái bánh, gồm có 12 bánh chuối và 12 bánh nhân đậu thịt. Rồi bây giờ sẽ bắt đầu đi hấp nha. Bánh này thì các bạn bắt sẵn nước sôi. Thì mình tính từ lúc nước sôi cho nó dễ. Mình sẽ chất cho nó hở ra ha, để hơi nước nó bốc lên thì bánh nó mới nhanh chín. Còn các bạn đừng có chất mà cho nó sát quá, chừa những cái lỗ ở bên trong cái sừng hấp á. Nước đã sôi sẵn thì mình hấp với lửa trung bình 45 phút là được à. Sau 45 phút thì mình tắt bếp luôn, mở nắp ra. Bánh này thì mình ăn được, nó cũng ngon rồi. Còn nếu mà các bạn thích cho nó ngon hơn nữa thì đậy nắp lại nha. Rồi cái mình giữ hơi ấm khoảng chừng tiếng đồng hồ nữa thì nó ngon hơn nữa. Bánh vẫn còn ấm nóng, mình sẽ chất nó ra luôn. Còn nếu mà các bạn thích chuối mà nó đỏ hơn nữa thì phải để lửa thiệt là nhỏ và mình hấp trong vòng 2 tiếng. Bây giờ sẽ tháo bánh ra. Đây là cái bánh nhân đậu xanh nè. Bên trong bánh nó dẻ, nó không có bị rời hạt nếp á. Chuối có màu đỏ nhưng mà chưa có đậm lắm đâu, tại vì mình hấp có 45 phút thôi. Ăn rất là ngon các bạn, béo ngậy nước cốt dừa luôn, cái độ ngọt và thơm của chuối nữa. Bánh nhân mặn ăn cũng đậm đà. Phần nhân thì nó béo và nó có độ bùi bùi. Mình nêm gia vị mặn mặn hòa cùng với nước cốt dừa nữa. Nếu như mà thích ăn ngọt thì mình làm nhân chuối ha, còn thích ăn mặn thì có thể đổi thành nhân đậu xanh. Đến đây thì chúc các bạn ngon miệng với món bánh tét mini này. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.